Xin chào tất cả các bạn trong Việt Gun Lovers. Mình là Tuấn Hùng mùa xuân. Ngày hôm nay thì Tuấn Hùng đang ở Austin và chúng ta sẽ cùng đến với Việt Gun Love với chuyên mục khách mời đặc biệt. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng quay trở lại với một người bạn mới của chúng ta, đó là anh Khánh đến từ Austin. Vâng, chào các bạn. Khánh thân mến, ngày hôm nay thì Khánh sẽ giới thiệu một cái món đồ chơi gì cho các bạn ngày hôm nay. Như tôi biết rằng là Khánh có một cái hộp rất là to ở đây và chúng ta rất là cùng tò mò để cùng mở hộp với Khánh xem Khánh có cái điều gì trong này. Khánh có muốn nói gì các bạn trước khi... Trước khi mình quay lại với khẩu thống tiếp theo thì Khánh muốn nhắc mọi người là nên học 4 điều luật quan trọng khi mà sử dụng súng. Thưa các bạn, 4 điều luật hiện lên đây, các bạn sẽ cùng xem. Vâng, xin các bạn hãy nhớ rõ. Vâng, xin mời Khánh. Vâng. Thì cái khẩu tiếp theo là một cái khẩu mà rất là phổ biến ở Mỹ. Cái khẩu AR-15. Thì cái khẩu AR-15 này đó là được sử dụng rất là phổ biến trong quân đội của Mỹ và rất nhiều quân đội khác ở trong NATO. Khẩu AR-15. Thì một trong những lý do mà nó phổ biến với lại người dân của Mỹ là vì mình có thể thay đổi cái viên đạn bắn từ khẩu súng này. Thì ngay đây á, thì Khánh set up nó để mà bắn được cái viên 9mm của từ băng đạn của Glock. Đó là cái khẩu AR-15 này thì rất là đặc biệt bởi vì Khánh đã... Cái này là có phải là Khánh phải chế, mình có thể lắp ráp, mua part, mình có thể mua part từ online. Mình độ nó lên để mà mình có thể lắp được cái loại đạn của 9mm của súng lục, và đây là băng đạn của Glock cũng có thể sử dụng được cho cái khẩu AR-15 này, là điều rất là thú vị. Thì ở đây á thì Khánh set nó up để sử dụng trong nhà. Buổi tối khi mà mình đi ngủ mình cần một lý do gì đó mình phải cần sử dụng nó, thì Khánh sử dụng. Ở trên đây thì Khánh có một cái optic red dot, rất là đơn giản. Ở phía trước thì Khánh có một cái đèn. Buổi tối mình cũng nhà mình sẽ ít khi nào mình mở đèn buổi tối, thì cái đây là một điều rất là cần thiết. Mình cần phải biết được là cái mục tiêu, cái đích cái mình muốn bắn là cái gì. Thưa các bạn rằng là một trong những cái thói quen của người Mỹ mà yêu súng đó là họ đi ngủ họ cũng thường xuyên phải tìm cách để mà để súng gần bên mình để mà họ có thể sử dụng bất kể lúc nào khi cần thiết, như để tự vệ chẳng hạn. Nhưng mà một trong những cái mà lý do mà Khánh lựa chọn khẩu này bởi vì Khánh đã tối ưu nó với một cái, các bạn thấy đây là nòng rất là ngắn. Thông thường một cái khẩu AR-15 ấy thì nòng rất là dài, nhưng mà khẩu này ấy, thì có thể gọi là short barrel, đúng không ạ? Là loại nòng đã được ngắn và sẽ dễ dàng để mà cất giấu hơn. Với cái ống nhòm hồng ngoại ở đây là cái điểm red dot, là cái điểm đỏ để chúng ta có thể nhìn mà bắn thật là nhanh, và hệ thống đèn chiếu ở phía trước để chúng ta nhìn rõ mặt cái đối tượng chúng ta cần phải. Thì trước khi mà mình đi tiếp đó, thì Khánh muốn nói rõ ở đây cái khẩu này nó là khẩu AR-15 pistol. Nó không được gọi là súng dài, nó được gọi là súng lục trên cái luật của nước Mỹ. Rất là thú vị nha các bạn. Cùng là súng AR-15 như chúng ta đã biết thì, nhưng mà khẩu này chỉ được gọi là pistol thôi. Đó, rất là thú vị. Thì Khánh có thể nói rõ cho các bạn biết là cái điều khác biệt giữa một khẩu AR-15 bình thường và một khẩu AR-15 và pistol thì nó khác nhau cái điểm gì? Thì cái khẩu AR-15 mà ống long gun là súng nòng dài. Vâng, nòng dài. Thì nó luật của Mỹ đòi hỏi nó là phải 16 inch, minimum là ít nhất là phải là 16 inch. Ở đây á, thì cái nòng này của Khánh là 10 inch. Thì để mà khỏi phải đi qua những cái tag stem, những cái bước mà phải đăng ký súng, thì Khánh sử dụng một cái lower của một cái pistol. Thì ở đây nó không được gọi là cái stock, ở đây nó gọi là cái brace. Cái brace này đó sử dụng để mà Khánh có thể bỏ vào tay, nó bám vào tay Khánh để Khánh bắn. Hoặc là Khánh có thể sử dụng cái má của mình dựa vào đây.
Đó là, thưa các bạn, một trong những cái điểm mà khác biệt về luật sử dụng súng ở tại tiểu bang Texas. Đó là khi mà chúng ta dùng khẩu súng AR-15 bình thường thì cái nòng nó phải dài, tối thiểu là 16 inch và có thể 18 inch và 20 inch và dài hơn nữa. Nhưng mà cái báng này là không được phép có nếu như là súng pistol. Nếu mà dòng súng pistol thì không được phép có cái báng này. Mà tuy nhiên thì Khánh đã thay đổi cái này và theo một cái báng rất là đặc biệt mà được luật cho phép, để mà chúng ta vẫn có thể là có cái báng giống như AR-15 nhưng mà nó vẫn mang được cái hình dạng của súng lục. Có nghĩa là cái thân phần dưới này là phần của súng lục, đúng không? Và cái phần này thì chúng ta nhìn giống như là súng dài nhưng mà thực sự ra vẫn được đánh giá là cái phần thêm vào thôi. Cái này dành cho những cái người mà có thể có những cái mà cần hỗ trợ về tay chẳng hạn, thì là chúng ta sẽ dùng cái này. Nhưng mà nó không được gọi là một cái báng súng bình thường của AR-15, cho nên là được phép. Cái sự đặc biệt của cái súng AR-15 đó là mình có thể vẫn sử dụng cái phần dưới và thay cái phần trên để mà mình có thể, hoặc là mình thay đổi cái nòng độ dài của nòng súng, hoặc là mình thay đổi cái viên đạn. Khẩu súng AR-15 này có rất nhiều cái khả năng bắn được những viên đạn khác nhau. Cái điểm yêu thích nhất của những cái người mà dùng súng AR-15 ở Mỹ các bạn biết đó là gì? Cũng giống như chúng ta chơi xếp hình ấy, chơi lắp ráp ấy, có rất nhiều các cái thành phần chúng ta có thể lắp được. Thì AR-15 là một trong những cái khẩu súng mà có thể là nhiều cái cơ hội chúng ta độ nhiều nhất. Chúng ta có thể thay phần báng, để thay phần trên, để thay phần dưới, thay phần nòng. Rồi đặc biệt khẩu này của Khánh ấy còn có khả năng đổi các loại đạn khác nhau. Đó là cái sự cơ động rất là cần thiết. Tại vì đôi lúc chúng ta trong cái chiến trận hoặc là trong một cái tình huống sử dụng thì chúng ta không phải lúc nào cũng có đạn này, hoặc là cũng không phải lúc nào có những cái loại đạn to hơn. Nhưng mà khi mà khẩu súng chúng ta cơ động có thể thay đổi được nhiều loại đạn thì nó sẽ giúp ích cho chúng ta rất nhiều những cái sự lựa chọn. Thì đây thì Khánh có thể cho các bạn coi một cái example. Đó, Khánh sẽ mở cho chúng ta xem một cái ví dụ khi mà Khánh cần đổi một cái loại đạn thì sẽ như thế nào. Với một cái khẩu pistol, đây vẫn được gọi là pistol nhé. Còn nếu như mà chúng ta muốn dùng cái khẩu AR-15 mà nòng ngắn mà không phải pistol, chúng ta phải có giấy tờ rất là cẩn thận và chúng ta phải trải qua những cái mà kiểm nghiệm trước khi họ cấp cho chúng ta. Bởi vì cái nòng ngắn rất là nguy hiểm. Những cái súng dài mà nòng ngắn là rất là nguy hiểm, có thể dùng vào mục đích ám sát hoặc là những cái nhiệm vụ đặc biệt được. Cho nên là những ai mà sử dụng súng nòng ngắn thì đều phải có giấy phép. Lắp ống nhòm luôn. Ok. Đó, như các bạn đã thấy, khi mà Khánh đã thay cái nòng này của Khánh là dài bao nhiêu inch? Nòng này của Khánh là dài tới 16 inch. 16 inch, đó là đúng chuẩn luôn đấy. Thì với cái nòng này thì đúng theo luật thì Khánh có thể bỏ mình gọi cái thay cái báng súng khác, thay cái báng súng khác. Tuy nhiên khi mà bạn đã thay cái báng súng khác thì bạn sẽ không được phép lắp cái này vào nữa. Lắp cái này vào nếu bạn không có giấy tờ. Cái lý do mà Khánh có được cái setup này với cái ống nhòm và cái độ dài là để Khánh có thể đi săn. Tuy là Khánh chưa đi săn nhưng mà hy vọng là trong thời gian rất ngắn thì có thể đi được. Thì đây là loại sử dụng đạn gì, vẫn 9 ly hay là ở đây thì là súng này sử dụng 5.56 223 luôn. 223 đạn của NATO. Loại đạn tuy của nhiên NATO là các bạn có thể sử dụng 300 Blackout, các bạn có thể sử dụng ngay cả súng lại đạn của AK-47. Các bạn đều có thể sử dụng được cái này. Thì phải có hệ thống nòng khác. Mình phải thay một cái nòng khác. Đó, tức là cái khả năng mà độ cho chúng ta về cái đồ chơi cho dòng AR-15 rất là phong phú. Đấy, như chúng ta thấy đây là của bạn Khánh, chúng ta có 2 hệ thống nòng. Một hệ thống nòng dùng đạn 9 ly của súng lục và 2 là đạn chuẩn của NATO. Thì các bạn thấy chúng ta rất là nhiều các cái khả năng để chúng ta có thể lựa chọn, như chúng ta có thể đổi tùy theo mục đích sử dụng. Nếu như bạn Khánh muốn đi săn thì bạn có thể sử dụng khẩu này. Và khi mà sử dụng loại đạn này thì nòng nó phải dài. Thế còn nếu mà muốn sử dụng
đạn này mà lại nong ngắn thì lại Khánh lại cần phải thêm một cái giấy tờ nữa đúng không Khánh? Vâng. Trong cái trường hợp mà Khánh đang có ngay bây giờ thì Khánh sẽ không cần phải, tại vì cái báng này nó vẫn không được gọi là cái báng của cái súng dài. Đúng rồi, báng này là giống như kiểu mình dùng từ gọi là đã lách luật ấy. Cái báng này thực sự ra ấy là nó không khác gì, tôi thấy không khác gì một cái báng gọi là bình thường cả, và thậm chí nó còn tốt hơn ấy. Nhưng mà về cái luật pháp thì tại sao nó lách ở chỗ nào? Và tại sao người ta lại chấp nhận cái điều này? Đối với luật của Mỹ thì cái nhóm nó gọi là ATF thì nó nói là cái này được sử dụng để mà giúp cho những người tàn tật, giúp cho những người mà không có khả năng, họ đeo vào đây để họ có thể giữ súng được. Tuy nhiên là vì cái chức năng của cái phần này với cái cách sử dụng của mình, nó không, cái cách sử dụng của mình nó không có định nghĩa được cái phần này của khẩu súng. Thành ra khi mà mình cầm nó lên mà mình để nó vô, mình sử dụng như là một cái báng súng thì dưới cái luật của ATF nó nói là mình có thể làm được. Tuy nhiên là các bạn nên nghiên cứu cái luật đó để mà mình tự mình quyết định mình có nên hay không. Đó, thì đây là một trong những cái sự lựa chọn dành cho các bạn nào mà muốn sở hữu một khẩu AR-15 bình thường, đạn bình thường, nòng 16 inch. Đồng thời cũng có thể sử dụng luôn hệ thống pistol là AR-15 mà chỉ dùng đạn 9 ly mà thôi, thì các bạn sẽ phải sử dụng cái hệ thống báng này. Báng này rất là đặc biệt. Thì đây là những cái băng đạn đúng không? Đây là những cái băng đạn sử dụng cho cái nade round ha. Đó, chúng ta xem. Đó, khi mà lắp băng đạn, cái này là bao nhiêu viên? Cái này là 40 viên. 40 viên, băng đạn 40 viên. Đó, thì chúng ta thấy 40 viên rất là đẹp và rất là dài. Còn đây băng này, đây là băng standard của khẩu AR-15 thì nó là 30 viên. 30 viên. Đó. Đó, thì chúng ta xem. Ok, xin cho Tuấn Hùng hỏi Khánh là cái khẩu súng này của Khánh là của hiệu gì, và hay là cái này là những cái sự lựa chọn cá nhân, hoặc là có cái lời khuyên gì cho các bạn nếu như chúng ta muốn có những cái sự lựa chọn giống như Khánh và có những cái sự thêm kiến thức thì tìm hiểu như thế nào? Thì cái khẩu AR-15, khẩu AR-15 thì nó tiện lợi, mà cũng là lý do mà Khánh đi theo nó, là các bạn có thể tự mình mua những cái bộ phận riêng rồi mình lắp ráp nó như Khánh đã làm ở đây, hoặc là mình có thể lên mạng mình mua rồi nó gửi tới cái tiệm súng, rồi các bạn tới đó bạn pick up. Thì cái phần ở dưới này của Khánh á, nó tương đối là, tại vì Khánh biết là khẩu này là khẩu Khánh sẽ giữ hoài, thành ra Khánh bỏ hơi nhiều tiền vào nó. Tuy nhiên là các bạn có thể mua những khẩu này ở giá khoảng 150. Cái bộ phận này, phần lâu ấy, phần phía dưới, phần phía dưới, phần co và báng súng ở dưới. Thì nếu mà các bạn mới bắt đầu ra thì Khánh khuyên là không có nên bỏ quá nhiều tiền vào đây. Tại vì cái phần mà chịu lực nhiều nhất của cái khẩu này đó vẫn là cái phần upper, cái phần trên, phần nòng. Cái phần này thì các bạn nên nếu như mà không hiểu biết về súng nhiều thì các bạn nên tới những cái người thợ chuyên nghiệp để họ có thể build cho bạn, hoặc đi ra mình mua từ những cái công ty mà có tiền tuổi một chút. Thì cái này á, như Khánh nói thì Khánh bỏ vào khoảng 600. Tuy nhiên là again các bạn có thể mua khoảng 150 đến 200. Những cái upper này nếu như các bạn mua lại, cái này của hãng gì Khánh? Cái này là của Santan Tactical, là một cái hiệu mà nó chuyên về làm cái receiver. Rồi cái upper này á, thì là Khánh build. Khánh có một số kinh nghiệm về sử dụng súng và sửa súng. Đây là cái upper mà sử dụng 9mm, thì Khánh ở trong này thì Khánh thật sự Khánh không nhớ được cái hiệu rõ của nó. Nhưng mà Khánh nhớ thì Khánh trả vào khoảng 400 cho cái phần upper này. Phần nòng không đấy, phần phía trên đấy. Vâng. Đồng thời là khoảng 200 cho cái này mình gọi là ống nhòm chiến thuật nhanh và đèn. Khoảng 100 cho cái đèn. Nhưng mà qua cái này á, thì tại vì là Khánh cần nó để bắn, để đi săn,
thì Khánh cần cái sự chính xác của nó hơi tốt hơn những cái khẩu khác. Thì cái barrel ở bên trong á, thì Khánh mua vào khoảng 250 Daniel Defense. Daniel Defense, right. Cái nòng của Daniel Defense. Vâng. Cái upper and cái rail này thì Khánh không nhớ được cái hiệu của nó, nhưng mà Khánh trả vào khoảng 150. Cái optic là của Primary 1-6. Nếu mà Khánh không lầm thì là khoảng 300. Thì cái phần này đối của Khánh thì nó tương đối là mắc. Tuy nhiên là nó vẫn thuộc dạng là rẻ so với cái system này. Again là các bạn vẫn có thể mua một cái bộ giống tương tự như vậy mà dưới 400 dễ dàng. Đó là cái điều mà rất là tuyệt vời vào cái khẩu AR-15. Vâng, thưa các bạn, chúng ta vừa có những cái thời gian trải nghiệm rất là thú vị cùng với cả Khánh, là một người bạn đam mê, khách mời đặc biệt của chương trình đến từ Austin. Và như chúng ta đã thấy rằng là dòng súng AR-15 là một trong những cái dòng súng mà hiện đại và thông dụng và nhiều sự lựa chọn nhất hiện nay. Đó là lý do tại sao mà ở tất cả các cái gun show, những cái chương trình chuyên về súng thì cái dòng này luôn luôn là dòng được nhiều người hâm mộ nhất. Thậm chí chúng ta, nếu các bạn nào mê thích súng AK, chúng ta có thể lắp nòng của AK vào đây, đúng không? Lắp đạn AK vào được. Có nghĩa tất cả những cái đạn nào mà chúng ta có trên thị trường thì hầu như là đều được lắp được cho AR-15. Chúng ta với cái kiểu dáng này chúng ta có thể lắp được tất cả các loại đạn. Việc chúng ta thay các cái nòng và thay những cái phần receive, phần lower, phần báng cho phù hợp với sở thích của chúng ta, và rất là nhiều sự lựa chọn cho các bạn. Vâng, một lần nữa thay mặt Việt Gun Lover, chúng tôi xin cảm ơn sự theo dõi các bạn. Xin các bạn hãy giúp chúng tôi bằng cách like, share và chia sẻ cho nhiều người để mà nhiều người biết đến cái tấm lòng của chúng tôi. Chúng tôi là một cái tổ chức thiện nguyện, chúng tôi luôn luôn học hỏi và chúng tôi rất mong được nhiều ý kiến đóng góp của các bạn. Chúng tôi rất là mong sự thông cảm của các bạn dành cho sự mới mẻ của chúng tôi, cũng như là những cái kiến thức còn chưa đầy đủ của chúng tôi. Xin các bạn hãy giúp đỡ chúng tôi nhé. Xin chào, hẹn gặp lại. Xin chào.